Hey, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay thì chúng ta sẽ quay trở lại với series xây dựng đội hình sĩ quan từ đầu dành cho người mới. Và mình sẽ bắt đầu một video là cho series mới dành cho đơn vị pháo chống tăng của cái trò chơi game Warpath này. Bởi vì đơn vị này thì dường như trước đây là mình cũng chưa có nhiều video clip nói về cái đơn vị này và cách chơi đơn vị này từ đầu. Thế thành ra là ngày hôm nay mình sẽ cung cấp cho các bạn một video tổng thể về hướng nâng cấp sĩ quan và cách chơi từ đầu làm sao cho nó hiệu quả đối với cái đơn vị pháo chống tăng của sư đoàn tiên phong này nhé. Còn bây giờ hãy cho mình một like, share và subscribe cái channel của mình nhé. Let's go. Ok, xin chào các bạn. Đúng như cái phần mà mình giới thiệu thì ngày hôm nay thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn về cái đơn vị pháo chống tăng này. Thế thì sở dĩ tại sao ngày hôm nay mình có video clip này là bởi vì các bạn chuẩn bị đón một nữ sĩ quan mới dành cho đơn vị pháo chống tăng. Và đặc biệt là đơn vị này có thể đem ra ngoài chiến trường để chiến đấu nhờ cái sĩ quan mới này. Thì tổng thể về bộ kỹ năng thì các bạn hoàn toàn có thể xem lại video clip gần đây nhất của mình về phiên bản 14.1 là chúng ta cũng đã có sơ lược qua về kỹ năng rồi. Và ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn anh em chơi theo cái con đường pháo chống tăng của sư đoàn tiên phong khi mà chúng ta đã xây dựng đội hình pháo binh mà chúng ta đã có hai cái đơn vị pháo lựu của Liên minh Tự do cộng với Đảng Trật tự rồi. Thì bây giờ đến pháo chống tăng thì chúng ta sẽ chơi như thế nào? Trước tiên thì nhiều người sẽ sử dụng cái đơn vị này để đồn trú ở trong căn cứ và phòng thủ căn cứ là chính. Thì bởi vì trước đây là chúng ta có các sĩ quan nhưng mà thông thường các sĩ quan đó lại chuyên về phòng thủ và đồn trú. Và ngày hôm nay thì phiên bản 14.1 nhà phát hành đưa ra cho thêm chúng ta một cái lựa chọn là các bạn hoàn toàn có thể đưa cái đơn vị này ra ngoài chiến trường để bắn máy bay, bắn xe tăng, bắn trực thăng. Và thậm chí sau này chúng ta vẫn có thể sử dụng cô nàng này để đồn trú trong căn cứ được. Rồi, thế thì những ai mà có thể chơi được cái đơn vị này thì trước tiên là các bạn cần phải có đơn vị pháo lựu trước đó rồi, hoặc là dàn phóng tên lửa trước đó rồi nhá. Và đơn vị pháo chống tăng của liên minh của sư đoàn tiên phong này chỉ là đơn vị thứ hai sau khi các bạn đã có các đơn vị pháo lựu có thể chơi ở ngoài chiến trường tốt. Nhớ cho mình nhá. Đấy, và cái này chỉ là lựa chọn phụ thôi, và mình cũng không khuyến khích các bạn chọn luôn pháo chống tăng để chơi ngay từ đầu, bởi vì như vậy nó sẽ rất là khó chơi các bạn ạ. Ok, rồi thế thì trong giai đoạn đầu thì chúng ta vẫn ưu tiên về các đơn vị pháo lựu và nghiên cứu cây công nghệ của pháo. Còn những cái giai đoạn mà thành phố cấp 1, thành phố cấp 2 và thành phố cấp 3 thì có lẽ là chúng ta cũng chưa cần chuyên môn hóa về một đơn vị nào cả. Thì sau khi mà các bạn có cái mở khóa cái nghiên cứu ở trong cây công nghệ này này, các bạn nghiên cứu được nhánh pháo binh, chúng ta nghiên cứu hết cái điểm này thì chúng ta mới bắt đầu cân nhắc đi theo hướng chuyên môn hóa về nhánh pháo. Và lúc đó chúng ta sẽ xây dựng đội hình về pháo binh. Và lưu ý cho mình thêm một cái điều nữa là chúng ta hoàn toàn có thể lựa chọn pháo lựu để làm main trước nha. Nhớ cho mình là như vậy thì nó sẽ dễ chơi hơn. Rồi, còn bây giờ dành cho những anh em mà chúng ta đang có đơn vị pháo chống tăng thì sẽ bắt cặp đội hình như thế nào? Trước tiên về mặt tướng của quầy rượu thì mình vẫn khuyến nghị các bạn sẽ lựa chọn sĩ quan là hắc quản gia. Đây là sĩ quan này này. Đấy, là sĩ quan khởi đầu ở trong quầy rượu để chúng ta bắt đầu đầu tư nhá. Xong sau đó thì nếu có điều kiện tiếp theo thì các bạn có thể đầu tư thêm vào cô nàng nữ thần tự do. Đấy, nữ thần tự do của đây này, sĩ quan này, để chúng ta lấy thêm một tầm bắn dành cho pháo. Và chúng ta có thể triển khai cho các đơn vị pháo lựu được để lấy cái tầm bắn xa. Còn trong trường hợp mà bạn cũng không thích cái tầm bắn bởi vì chúng ta có anh hùng nhân dân, chúng ta có hắc quản gia rồi, thì cái sĩ quan quầy rượu thứ hai mà các bạn có thể lựa chọn là chúng ta có thể lựa chọn thần sấm. Đấy, ok. Còn đối với những người chơi mà chúng ta đã lựa chọn anh chàng lãng tử phiêu bạt thì mình lại hướng dẫn cho các bạn cái cách học tập kỹ năng và bắt cặp với sĩ quan mới của chúng ta khá là ngon.
và thậm chí là các bạn hoàn toàn có thể kiểm thử ngay ở trong đấu trường với những ai mà đã có sở hữu anh chàng lãng tử phiêu bạt này rồi. Ok. Rồi, thế thì ở đây thì dựa trên cái bộ kỹ năng của cô nàng mới chuẩn bị ra mắt đây, chúng ta thấy là cô nàng này chuyên về sát thương của đòn tấn công thường này. Đấy, chuyên về sát thương này. Ok. Cho nên là mình sẽ hướng cái cô nàng này đi theo hướng gây ra sát thương của đòn tấn công thường, bởi vì mình muốn triển khai cho đơn vị pháo chống tăng của Liên minh Tự Do và bắn máy bay nữa, bắn xe tăng ở ngoài nữa. Cho nên mình sẽ tập trung vào đó. Và bắt cặp với anh chàng lãng tử phiêu bạt của chúng ta là một cặp bài rất rất tuyệt vời. Còn nếu trong trường hợp mà các bạn không có lãng tử phiêu bạt thì chúng ta có thể lựa chọn ngay cô nàng Thiên Thần Thép, cũng là một sĩ quan của thế hệ thứ 5. Và hai cái cặp đôi này sẽ nằm ở trong căn cứ thì thực sự là rất rất khỏe các bạn ạ. Ok. Rồi, còn về mặt học tập kỹ năng thì mình sẽ học những kỹ năng như thế này. Đầu tiên là kỹ năng đặc biệt của cô nàng Phượng Hoàng Thép, để mình lấy được cái thời gian giảm tải đạn, bắn các phát bắn của đòn tấn công thường nó sẽ nhanh hơn 10%, bởi vì nó kết hợp với kỹ năng này thành là 20%. Thế nên mình sẽ có cái kỹ năng này để học tập cùng cực kỳ tuyệt vời. Đồng thời thì cô nàng Phượng Hoàng Thép còn cung cấp thêm cho chúng ta một dòng thuộc tính nữa là tăng cường đòn tấn công thường 15%. Quá là hợp lý đối với cái cô nàng mới của chúng ta. Cộng thêm với sĩ quan là lãng tử phiêu bạt thì các bạn nhìn thấy nó chuyên về đòn tấn công thường này, tăng độ chính xác này, cũng vẫn là lại sát thương này. Ok. Cái này cũng lại tăng sát thương và tăng kháng, tăng sát thương lên đến 80% trong 4 giây cơ mà. Rất là ngon. Cho nên là mình sẽ để anh chàng lãng tử phiêu bạt này là sĩ quan chính, sau đó đến cái sĩ quan của chúng ta. Bởi vì mình mong muốn là anh chàng này tung cái kỹ năng chiến thuật trước, cái kỹ năng này này. Đấy, để nó khống chế đối phương, không cho đối phương bỏ chạy. Xong sau đó là tăng cường 80% sát thương. Thì 80% sát thương thì cô nàng này sẽ được hưởng lợi. Cộng thêm với kỹ năng đặc biệt đến từ cô nàng Phượng Hoàng Thép của chúng ta, tốc độ bắn nhanh hơn và sát thương của đòn tấn công thường khỏe hơn. Rồi, cái kỹ năng thứ hai dành cho anh chàng lãng tử phiêu bạt thì mình sẽ học kỹ năng của Dạo Anh, cũng rất tốt, tăng cường của đòn tấn công thường 30% và tăng cường sát thương kỹ năng sĩ quan 20%. Cái dòng tăng cường đòn tấn công thường này nó sẽ bổ trợ cho đơn vị pháo chống tăng của chúng ta. Còn dòng sát thương kỹ năng sĩ quan 20% nó sẽ cộng cho cái kỹ năng này lên thành khá nhiều đấy. Ok. Đấy, thế thì xong cái bộ kỹ năng đầu tiên. Riêng Dạo Anh thì có thể là các bạn đã có từ sớm rồi. Đấy, thì mình không bàn cãi, duy chỉ có cái kỹ năng này là khó tìm thôi. Còn nếu như các bạn không có kỹ năng đặc biệt kiểu dạng của Phượng Hoàng thì chúng ta có thể học một cái kỹ năng đặc biệt khác để lấy thêm các cái phần hiệu ứng debuff dành cho đối phương nha. Còn đối với cô nàng mới của chúng ta thì cũng tương tự như vậy, một cái kỹ năng đòn tấn công thường của anh chàng Svalin. Đấy, lên đến 30% nữa. Và thêm một cái kỹ năng của cô nàng nữ kiến trúc sư Hoa Hồng Gai, cũng cộng thêm 25% sát thương của đòn tấn công thường nữa. Riêng hai cái kỹ năng này thôi nó đã nâng thành 55% đòn sát thương rồi. Đấy. Thì ở đây có một cái điểm lợi thế như thế này, là tất cả các kỹ năng mà các bạn đem học này nó là những kỹ năng của các đơn vị xe tăng, của những sĩ quan xe tăng nhá. Đấy, những sĩ quan xe tăng. Cho nên là những sĩ quan pháo binh chúng ta không động đến. Bởi vì trong cái trò chơi game này nó có một cái nhược điểm khá là hay, một cái điểm khống chế khá hay. Đấy là gì? Nếu như các bạn học tập kỹ năng, ví dụ như mình muốn học cái kỹ năng giảm thời gian cast skill của sĩ quan này đi, 12,5% của anh chàng Thiên Lý Nhãn, thì nếu như mình học cái kỹ năng này một cái thôi thì anh chàng Thiên Lý Nhãn này sẽ bị khóa mất hai cái ô này, tức là không thể học được của người khác nữa. Nhưng mà gì? Trong trường hợp là cái đội hình của mình thì anh chàng này đang sử dụng cho đơn vị pháo khác thì rõ ràng là mình không thể sử dụng cái kỹ năng này được. Đó. Tương tự như vậy là trong cái lối hướng dẫn của mình thì nó không có liên quan đến kỹ năng pháo binh của một sĩ quan pháo nào khác cả. Cho nên là sĩ quan pháo đó các bạn hoàn toàn có thể sử dụng cho đơn vị pháo binh khác. Mà ở đây chúng ta chỉ có quan tâm đến các sĩ quan xe tăng thôi, mà đặc biệt là kỹ năng. Đấy, chỉ một vài kỹ năng thôi. Cho nên là nếu như các bạn đã muốn xác định chơi từ đầu thì chúng ta cũng chỉ học tập những kỹ năng của các sĩ quan xe tăng này là đủ rồi.
Đấy. Riêng cái này là hoàn toàn có thể học được cho cả bộ binh, cả pháo binh, cả xe tăng. Mình hoàn toàn tại sao không học nhá. Cái kỹ năng này nó cũng hoàn toàn tốt. Đấy, đơn vị nào cũng học được. Toàn là những kỹ năng đơn vị nào cũng học được cả thôi. Đấy, thế cho nên là chúng ta cũng sẽ không bị đầu tư gọi là quá phí phạm vào trong các sĩ quan mà sau này chúng ta sợ rằng sẽ không sử dụng. Ok, đấy. Thì với những cái hướng dẫn như thế này thì quên mất còn trang bị. Liên quan đến phần trang bị thì mình sẽ khuyến nghị các bạn sẽ đeo hai cái trang bị như sau. Riêng cái trang bị drone này thì các bạn đã dành cho đơn vị pháo binh khác rồi nhá, thì mình không nói bởi vì có pháo lựu từ trước đó rồi. Thì pháo chống tăng chỉ là đơn vị thứ hai của các bạn thôi, thì mình sẽ khuyến nghị các bạn có thể lựa chọn đồ vàng thì sẽ là khẩu súng này. Đấy, dùng được cho tất cả các đơn vị, mà đặc biệt nó lại có thêm dòng tăng cường sát thương của đòn tấn công thường 24% nữa. Riêng cái đoạn cộng thêm như thế này, các bạn cộng thêm với những kỹ năng mà chúng ta vừa học thêm thì các phát bắn của đòn tấn công thường ấy của đơn vị pháo chống tăng này nó sẽ giật to. Còn ngoài ra thì chúng ta còn có hưởng lợi thêm là sát thương kỹ năng sĩ quan là 24%. Nó cộng thêm với cái kỹ năng mà chúng ta vừa học. Đấy, đâu nhận đây này, cộng thêm kỹ năng vừa học này là thành 44%. 44% cộng thêm vào đây là ok đấy nha. Chưa kể là những cái hiệu ứng, những cái đòn tấn công theo thời gian mà được kích hoạt. Ví dụ như ở đây 30% cơ hội kích hoạt hệ số 800 nữa. Hệ số 800 này mà lại được cộng thêm từ các hiệu ứng, các cái kỹ năng mà tăng cường sát thương kỹ năng sĩ quan này lên là ổn đấy. Ok, đây này, anh chàng này cũng có 30% thêm này. Đấy. Ok. Ok, đấy, thế thì còn đồ tím, còn một cái đồ nữa dành cho sĩ quan thứ hai thì có lẽ là chúng ta sẽ đầu tư vào trang bị màu tím thôi. Thì trang bị màu tím thì các bạn có thể đầu tư vào cái trang bị này, tăng cường sát thương và kháng sát thương, nhưng mà mình khuyến nghị các bạn nên chọn cái này. Đấy, tăng cường đòn tấn công thường 35% và độ bền 35%. Riêng dòng độ bền dành cho pháo thì có thể là nó không được nhiều, nhưng cái dòng này này nó cộng thêm cho đơn vị pháo chống tăng của chúng ta rất nhiều sát thương. Ok. Rồi, với cái hướng dẫn như thế này thì và học tập kỹ năng như thế này thì các bạn suy nghĩ như thế nào về đơn vị pháo chống tăng của chúng ta trong tương lai? Liệu rằng đơn vị này có thể đem ra ngoài chiến trường chơi hay không? Và phòng thủ thì sẽ như thế nào? Các bạn hãy để lại phần bình luận nhé. Nhược điểm của một cái đơn vị này, khi mà nếu của cái lối chơi này, khi mà các bạn đem ra ngoài chiến trường, đấy là tầm bắn của chúng ta khá thấp, khi mà nó chỉ có 4 ô thôi. Cho nên là chúng ta sẽ phải cân nhắc đặt cái đơn vị pháo của chúng ta ở đúng vị trí. Còn nếu như chúng ta chơi với vai trò là hỗ trợ cho các lực lượng không quân, ví dụ chúng ta bật pháo phòng không này lên, ok, thì nó sẽ tăng tầm bắn 5 ô và bắn được nhiều máy bay hơn. Nhưng mà nếu như chúng ta xác định bắn xe tăng thì chúng ta sẽ phải tính toán thay thế cái sĩ quan lãng tử phiêu bạt của chúng ta bằng một sĩ quan có tầm bắn 5 ô nhá các bạn nhé. Còn nếu không, chúng ta vẫn mang ra ngoài chơi với cái việc là bật pháo phòng không này vẫn ok cả. Đấy. Rồi, video clip của mình xin tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip tiếp theo. Và đừng quên cho mình một like, share và subscribe channel nhé. Goodbye.